Một xã hội bắt đầu hỏng rất nặng khi có người còn gọi lừa đảo công nghiệp là khôn. Nếu bạn vẫn nghĩ lừa đảo chỉ là một cú điện thoại mạo danh hay một tin nhắn qua mạng chớp nhoáng, thì bạn chưa hiểu được mặt trái tàn khốc của nền kinh tế thế giới ngầm lúc này. Có những đế chế không chỉ đơn thuần là cướp tiền của bạn. Chúng được tổ chức để nghiền nát thần kinh, bóp nghẹt lòng tự trọng và đốt sạch cảm giác an toàn của hàng ngàn con người, rồi trơ trẽn gọi đó là kinh doanh. Và nếu một mạng lưới lừa đảo phải khiến cả Mỹ, Anh, Campuchia và Trung Quốc cùng phải nhập cuộc truy nã ở các tầng bậc khác nhau, thì đừng bao giờ còn gọi nó là trò khôn vặt nữa. Đó là một hệ thống công nghiệp hủy diệt con người quy mô lớn. Theo hồ sơ của Bộ Tư pháp Mỹ công bố vào ngày 14 tháng 10 năm 2025, Chenzi đã bị truy tố liên bang về tội âm mưu lừa đảo qua mạng và rửa tiền. Dù DOJ đã ghi chép rất cẩn trọng rằng cáo trạng chỉ mới là cáo buộc, nhưng hồ sơ chỉ ra rõ ràng mũi nhọn đang nhắm thẳng vào các khu phức hợp lừa đảo, ép buộc lao động ở Campuchia. Cùng ngày hôm đó, Bộ Tài chính Mỹ và cơ quan của Anh cũng đồng loạt tung ra lệnh trừng phạt với quy mô chưa từng có trong lịch sử nhắm vào Đông Nam Á. Hồ sơ trừng phạt của Anh ghi rõ, có những căn cứ hợp lý để nghi ngờ mạng lưới này dính líu đến lạm dụng tàn nhẫn, bóc lột cưỡng bức và tước đoạt quyền con người ngay giữa thời hiện đại. Đến đầu năm 2026, theo hãng thông tấn AKP dẫn lời Bộ Nội vụ Campuchia, con người này đã chính thức bị bắt và chuyển giao sang Trung Quốc sau khi bị tước bỏ quốc tịch. Khi một hệ thống tội phạm kích hoạt một cuộc tổng lực từ nhiều quốc gia như vậy, sức mạnh của nó không nằm ở sự khôn ngoan cá nhân, mà nó nằm ở khả năng công nghiệp hóa, việc phá hủy niềm tin. Một cỗ máy lừa đảo quy mô công nghiệp tàn bạo, không chỉ vì số tiền hàng nghìn tỷ đô la mà nó nuốt chửng. Nó tàn bạo vì nó biến sự phản bội thành một dây chuyền tự động hóa. Theo một chiến dịch thống kê của FBI, trong số hơn 8.000 nạn nhân bị lừa đầu tư, có tới 77% số người thậm chí còn không biết mình đang bị lừa cho tới khi được cảnh sát thông báo. Và có hàng chục trường hợp phải được theo dõi sát sao để can thiệp tự sát. Tổ chức Interpol cũng đã cảnh báo rằng những trò lừa đảo kiểu này để lại hậu chấn tâm lý thảm khốc. Sau khi bị tước đoạt tài sản, người nạn nhân không chỉ mất đi tương lai tài chính, mà họ còn bị đánh cắp đi toàn bộ cảm giác an toàn. Họ mất não trạng tin tưởng vào đồng loại, tự dằn vặt mình trong sự xấu hổ ngập ngụa, và mất luôn niềm tin rằng bản thân mình còn đủ tỉnh táo để tiếp tục sinh tồn giữa đời. Điều thê thảm và ngu dốt nhất mà một bộ phận xã hội có thể mắc phải là ngồi nhà và tung hô những kẻ cầm đầu các đường dây đó là những bộ óc khôn ngoan. Thông minh thực sự sẽ không bao giờ cần phải kiếm tiền bằng cách làm cho những gia đình khác phải phá sản và đứt gãy tinh thần vĩnh viễn. Có hàng vạn người tài trí hơn đám lừa đảo này gấp nhiều bậc, mà họ không thèm bước vào con đường cướp bóc đó. Không phải vì họ không có đủ khả năng lừa người, mà bởi vì thứ bản lĩnh đó là một loại trí khôn rác rưởi, tiểu nhân và không bao giờ xứng đáng để sử dụng. Tại thời đại thao túng, chúng tôi tin rằng thứ lừa đảo được công nghiệp hóa này là những đàn thú đi săn nhắm vào nhân tính chân thật. Đừng bao giờ lấy kết quả kiếm được tiền để phong thánh cho một loại trí khôn tàn độc. Và xin hãy nhớ lấy, khi một người bị vùi lấp bởi hệ thống đó, điều họ cần không phải là sự dè bỉu cười chê, mà là được nhìn nhận đúng mực về nỗi đau dập nát thần kinh mà họ đang gánh chịu.